减塑运动全球响应，塑胶吸管纷纷被禁用。替代品不论是纸吸管、玻璃吸管或是不锈钢吸管，还是有一些缺点。在越南出现了一款草吸管，新鲜天然，用完之后还可以顺便咀嚼清洁牙齿，丢弃后也能被大自然分解。来到越南隆安省一处沼泽地，以手工采收蒲草，整理后撒上沙子搓揉。再冲水清洁，接着将一根根蒲草裁切成20公分左右的长度，再用金属棒清洁内部，新鲜的草吸管就这么大功告成了。减塑运动持续发烧，各国纷纷禁用塑胶吸管之际，越南一名32岁的企业家看到生产于湄公河三角洲的蒲草茎部中空，正好适合当吸管，就制作出了这款纯天然的草吸管。Cái việc là mình tạo ra ống hút cỏ nó như một cái giải pháp để thay thế tạm thời cho cái ống hút nhựa để giảm bớt một cái phần tác hại đến cái môi trường thôi. Tuy nhiên nó không về lâu dài nó không giải quyết cái vấn đề môi trường và nó cũng không mang tính bảo vệ môi trường. 新鲜草吸管放在冰箱冷藏可以保存2个星期，每根定价600越南盾，折合台币0.8元。还有一种干燥版的草吸管，制作过程需要日晒2到3天，或在烤箱中烘干，室温下可存放半年。每根要价1000越南盾，折合台币约1.3元。这家越南公司自2017年创业以来，每天可生产约3000根的草吸管，扣除各项成本后，一个月利润大约400万元。根据乔治亚大学2015年研究显示，越南是全球海洋塑胶污染第4大贡献国，在首都河内到处都能看到塑胶吸管和塑胶杯。Em thấy cái việc thay đổi từ ống hút nhựa sang ống hút cỏ thì nó một cái bước đột phá khá lớn. Nhưng mà chắc cũng phải mất một thời gian thì mọi người mới làm quen được cái việc sử dụng những cái ống hút cỏ hay ống hút thân thiện môi trường ấy à? Vì sao? Tại vì giờ chủ yếu mọi người vẫn quen dùng cái ống hút nhựa kia, dùng cái em cũng bị quen dùng cái ống hút nhựa kìa, nó cái kiểu nó cắn được các thứ thích hơn là dùng ống hút giấy hay ống hút cỏ đấy vậy. Và dùng này nó cũng sẽ giảm thiểu được nhiều nói chung là rác thải cái kiểu bằng nhựa ni lông hơn. 其实，根据公司说法，这款草吸管是可以咬的，使用后将吸管放入嘴里咀嚼，有助清洁牙齿与牙龈。草吸管丢弃后也能被大自然分解，不会造成环境负担。